crop từ mình nên cũng có mùi tiệt giờ đó nó bán đạn một tuần á chả nó đạn nó một đông speaker nước bật anh mơ ai bóng đón anh mơ anh chứ cái bọn đã hai quay mình về cái đường đó hello vâng mình tận nào bên chạm mũ lên bắt mình rong thôi môi mau đặt môi mau hứa đặt mà chip mà đặt môi mau nó đặt môi mau
Ồ, miền chiết mà Kinh Anh nhé. Chiết rồi. Ồ, chạp lại cơ. Muối á.